xuống nó mới nhanh, còn lên nè Con nó có như nhau à? không Xuống này, xuống nhanh. xuống nhanh Mở thì nhanh lắm. đâu thì tao mới thấy rồi vậy mày cãi tao mày Mở thì mày mà cái thời gian thấy cũng dài á. mà xe把全打开了吗？现在把全开了吗？这么慢呢、还在泄压。这泄压是没打开呀、这么久了。 Còn đi không hả? Lên từ từ từ. 这关门了啊！ Hai giờ rồi. 这关门了，但是这个现在还在开一下吧，这他妈太慢了吧！这个完全都是看那个压力，那个压力，那个。 Nói chung là nãy kín rồi đó. Ok á. Tôi thấy vậy đấy. thấy không妈的，哪有这么慢的？我操！ Bét lên á. Lâu lắm. từ từ nó lên lâu mà hồi nãy thấy mà lên lâu 全打开，打开，打开，再打开，也就是小鸡巴蛋这么慢，哪有这么慢的？2分钟了，啊，2分钟了，门还没关，开玩笑，这不对啊！ Còn mà, còn lên mà. đặt nó ra không lên Làm lại lúc thuốc ơi. Vô. Nhảy luôn.